Dạ vâng, xin chào các bạn nhé. Hôm nay thì mình có đặt một cái máy bay điều khiển từ xa 3.5 kênh, dùng sóng 2.4 Hz các bạn nhé. Theo mình nghiên cứu thì là cái máy bay này với tầm giá phân khúc này là mình thấy là tốt nhất rồi. Theo sự nghiên cứu của mình ấy. Thì hôm nay mình vừa lấy về đây thì mình với con mình sẽ cùng nhau mở cái hộp này ra nhé. Đây, máy bay là Direct DE51, cái này là hàng Việt Nam không có các bạn nhé. Các bạn phải đặt với nước ngoài về, gửi mất 1 tuần mới về đến đây đấy. Đây vẫn còn nguyên tem đây, chưa bóc thì đài nguyên kiện đây. Mình mua về cho con mình chơi dần đây. Thấy nhiều tính năng hay lắm mà còn chưa biết như thế nào. Rồi mình tiến hành khui cái hộp ra xem bên trong có cái gì nào. Mà theo nghiên cứu của mình là máy bay này là hay nhất rồi, trong phân khúc 350 này. Đây là quá ok. Đây mình con mình đang mở ra đây, cái nhà mình đây. Mở ra không có cái gì nhiều các bạn nhé. Mở bị lộn các bạn, lộn bị nổi lộn. Đây, hộp không còn cái gì. Đây, DE51. Trong nó còn có một cái điều khiển này, một cái máy bay rất đẹp các bạn. Đây, còn sách hướng dẫn đây các bạn nhé. Sách hướng dẫn trong có đồ tặng theo này. Đây, tặng luôn cả ấy các bạn này, tặng luôn cả một cái đầu màu khác này, tặng cả một cái đầu màu khác luôn này. Đấy, trong cái đầu này là có cả một cái đôi pin luôn này. Chặt quá này. Rồi, các bạn ơi, hiếm có cái hãng nào mà có tặng cả đôi pin một cái đầu như này luôn. Cũng khẳng định các bạn ở hàng tầm phút 350 chắc không có. Pin đây, pin này các bạn nhé. Đây là pin. Đây, trong quyển sách hướng dẫn vẫn có đồ tặng nữa các bạn. Hướng dẫn vẫn có đồ tặng này. Hướng dẫn đây. Này chữ là chữ Nhật các bạn ạ, chứ không phải là chữ Trung Quốc đấy. Pin này, phiếu bảo hành này. Đây đồ đây, trong cái ấy còn có đồ tặng này, trong cái chỗ hướng dẫn đồ tặng này. Máy bay rất đẹp các bạn. Trong này đây, trong này gồm có 2 cái gọi là sạc pin, cổng chân USB. Hai cái này giống nhau, có nghĩa là các bạn có thể sạc 2 viên pin này cùng một lúc. Đây, cắm vào đây. Chắc tí mình sẽ cất một bộ đi dùng một đấy, khi nào hóng mang ra. Pin mình thấy cái sạc mà để nó cũng hóng. Theo ý mình là mình cẩn thận như thế. Còn nếu các bạn cứ đi xa thì các bạn sạc cả 2 quả một lúc, hết quả này thì nắp quả khác vào là đẹp. Quả pin này xong nó sẽ được nắp vào đây các bạn. Quả máy bay này nó vào chỗ này. Còn mình phá quá, một tay nó hơi khó. Bạn được tặng cả đôi cánh này. Đấy, cánh này, còn mình đang nghịch thấy là có được tặng cả cánh này. Cánh B này, tặng cả 2 cái cánh các bạn nhé. Con gấu này, con gấu của con mình không phải con gấu của đấy. Này bảo đảm là 100% có cái gì đây, tặng đôi cánh luôn đấy, và 2 cái gọi là
cái đuôi nắp vào đây, tránh hiện tượng là các bạn đi có thể rơi làm vỡ thì nó có tặng cho mình sẵn. Đấy, mình không cần phải cần cái gì cả. Đây. Có cả tù vít luôn, tháo ốc luôn. Chắc ghê. Đúng là mình không phải là quảng cáo hộ hãng, mình nghiên cứu của mình là máy bay tầm 300-350. Chẳng có cái nào hơn là cái này, vì nó có cái hay đó là nó dùng sóng chứ không phải dùng hồng ngoại như cái máy bay kia. Đây, ăn rất ít điện các bạn, 3 quả pin êm tuyệt vời, nhiều cái 6 quả. Máy bay 3.5. 3.5 nếu các bạn nghiên cứu máy bay nó phải từ 3.5 trở lên, phải lên dùng các bạn, chứ không nên dùng làm cái gì. Thì mình xin kết thúc video này ở đây nhé. Còn hôm khác mình phải đăng trông con này, bé này. Nếu như mà không phải trông con mình, nay mai mình sẽ làm một video để hướng dẫn cách sử dụng, mình tìm hiểu để xem nó sử dụng như nào đã. Làm video test máy luôn, để bảo xa được 50 m nữa thì quá tuyệt vời. Chào các bạn nhé.